Xin chào các anh chị. Thì hôm nay tôi rất vui được tham gia cái buổi cái triển lãm cũng như về giáo dục và hướng nghiệp ngày hôm nay. Thì tôi được ban tổ chức đề nghị chia sẻ về một vài cái suy nghĩ về cái chủ đề là giáo dục, văn hóa và văn minh. Thì thực ra vì nói cái chủ đề này thì nó rộng lắm, nói mấy năm cũng không hết, chứ đừng nói là mấy phút. Nhưng ở đây thời gian thì có hạn thì tôi sẽ chia sẻ ngắn gọn một số cái suy nghĩ thôi. Tại vì tôi biết cái đối tượng mà chúng ta có mặt ngày hôm nay thì chúng ta quan tâm đến cái vấn đề du học cho con cái. Thì tôi nghĩ rằng là khi mà về cái chuyện du học cho con cái thì liên quan gì đến cái giáo dục, văn hóa và văn minh, thì tôi tin là chắc các anh chị và các bạn ở đây sẽ suy nghĩ nhiều về nó. Thì đầu tiên nhất là mình trả lời câu hỏi là tại sao mình cho con mình đi du học mà không có cho con học ở Việt Nam. Và thứ hai nữa là cho con học ở Việt Nam mới đi du học, thì cái nào là hay hơn. Thì ở đây mới có bậc phụ huynh nào có thể chia sẻ là tại sao mình lại muốn cho con mình đi học. Cách đây 2 ngày thì trên diễn đàn Quốc hội truyền hình trực tiếp cả nước, thì đại biểu Trương Trọng Nghĩa có nói một câu là con cán bộ bây giờ đưa ra nước ngoài học định cư hết trơn. Và ông ấy đặt câu hỏi trước Quốc hội là tại sao, rồi ông tự trả lời luôn, tại vì ở đây nó không an toàn, rồi pháp luật thì không được bảo vệ, rồi ông nói một hơi vậy đó. Và tôi thấy nói vậy trên Quốc hội truyền hình cả nước thì cũng hơi mất đoàn kết. Nhưng mà dù sao thì ông cũng rất là dũng cảm để nói ra cái điều đó. Nhưng mà theo tôi thì cái đó là một nửa của cái lý do người ta đi thôi. Tôi nghĩ cái lý do thứ hai nó hay hơn nhiều. Đó chính là cái giáo dục văn hóa và cái văn minh á. Thực ra thì quay lại cái diễn đàn này cũng như là chủ đề này á, thì cách đây 3 tháng thì tôi có ra mắt một cái cuốn sách mới có tựa đề là Đúng Việc, một góc nhìn về câu chuyện khai minh. Thì trong cái buổi đó thì có một bạn trẻ có hỏi tôi là có phải tôi viết cái cuốn sách này cho người trẻ không? Thì tôi trả lời là hình như không phải. Khi tôi viết cuốn sách này thì tôi không nghĩ gì đến người trẻ cả, hoặc là ít, mà tôi nghĩ nhiều đến người Việt. Và trong người Việt thì có cả người trẻ và người không trẻ. Thế tại sao tôi nghĩ đến người Việt nhiều? Là bởi vì cũng là cái chữ giáo dục văn hóa và văn minh này thôi. Thì tôi thấy rằng là 90 triệu người Việt ta đang ở trên cái trái đất này, nhưng mà hình như tâm hồn và tư tưởng của chúng ta nó không thuộc về trái đất này nhiều lắm. Nó thuộc về một cái hành tinh xa xôi nào đó, nó rất khác. Tại vì cái cách mà chúng ta nghĩ, cách mà chúng ta học, cách mà chúng ta dạy, cách mà chúng ta làm, nó không giống lắm với phần còn lại của thế giới về nhiều khía cạnh. Cũng giống như 24 triệu người Triều Tiên, họ cũng, cái thân thể của họ cũng ở trên trái đất này, nhưng tâm hồn tư tưởng của họ cũng hình như không thuộc về trái đất này, mà ở một hành tinh khác. Mà có thể đó, tôi đoán là hình như nó nằm ở sao Kim thì phải. Biết theo các anh chị thì sao Kim nó nằm ở đâu? Nó nằm ở Triều Tiên. Thì chúng ta ở đây cũng vậy. Tâm hồn tư tưởng của người Việt đang nằm ở đâu? Một cái sao nào đó, cũng rất là xa xôi. Cho nên làm sao đó để chúng ta đưa cái nó về trái đất, để người Việt chúng ta trở thành người trái đất, trở thành người trái đất cả về thể xác lẫn tâm hồn và tư tưởng. Người trái đất là người như thế nào? Người trái đất là con người tự do. Chúng ta đưa con cháu mình đi học để làm gì? Để con cháu mình trở thành người trái đất.
Chính phủ của chúng ta đang nô nức ký các loại hiệp định. Có hiệp định nào ký hết. Nào là từ cái tuyên ngôn nhân quyền của Liên Hợp Quốc năm 45 là ký thuộc loại đầu tiên ở Đông Nam Á, rồi WTO, rồi TPP, rồi AAC, rồi vô số các hiệp định song phương. Chính phủ thì nô nức ký các loại hiệp định, nhưng mà doanh nghiệp với dân chúng thì chẳng mấy quan tâm làm gì. Cách đây đúng ngày 31 tháng 12 vừa rồi, chúng tôi có công bố một cái nghiên cứu mới của trường doanh nhân Vay. Đó là nhận thức hội nhập của doanh nghiệp Việt Nam. Thì kết quả của cái nghiên cứu này là cho thấy hơn 70% doanh nghiệp được khảo sát không biết gì về TPP, về AAC. Không biết gì, chẳng quan tâm gì. Điều đó có nghĩa là các doanh nghiệp chưa trở thành doanh nghiệp trái đất. Mặc dù thì chính phủ, những nhà lãnh đạo mong muốn cái đất nước này thuộc về cái thế giới này, nhưng các doanh nghiệp và dân chúng vẫn mong muốn mình thuộc về cái hành tinh cũ. Năm 2007 khi mà Việt Nam gia nhập WTO thì tôi có viết một cái bài ở trên Tuổi Trẻ có cái tựa đề là 80 triệu hay 8 tỷ. Thì 80 triệu cũng hàm ý là dân số Việt Nam, 8 tỷ thì thực ra hàm ý là dân số thế giới. Mà thực ra dân số thế giới cái 7 tỷ thôi, nhưng mà cái cách tôi muốn nói cho nó vần điệu dễ nhớ thôi, nó hơi hình tượng chút xíu. Tức là từ 80 triệu hay 8 tỷ, trong đó tôi mở đầu một cái câu chuyện là một cái trứng gà Trung Quốc được sản xuất ở Trung Quốc vận chuyển sang Việt Nam bán với giá là 600 đồng mà vẫn có lời. Còn một cái trứng gà đẻ ở Việt Nam đem ra chợ Việt Nam bán 1.200 mà vẫn lỗ. Nếu người Việt Nam không hiểu được cái lý do của câu chuyện này, không thể hội nhập với thế giới. Mà cái hội nhập về thế giới, với thế giới về thương mại, về kinh doanh còn dễ hơn là hội nhập về văn hóa, về văn minh và về giáo dục nhiều lần. Những nước ở trong châu Á thì đối với châu Á thì hiện nay Nhật Bản là quốc gia duy nhất khiến cho phương Tây nể trọng, mà chưa có quốc gia thứ hai làm được điều đó. Bởi vì Nhật Bản là quốc gia duy nhất vừa giàu mạnh nhưng mà vừa văn minh. Còn như Hàn Quốc với Singapore chẳng hạn, thì tôi tin rằng là hiện nay Singapore là một nước rất giàu ở châu Á, nhưng nói về quốc gia văn minh thì còn một dấu hỏi lớn. Singapore có phải là một quốc gia văn minh hay không là còn một dấu hỏi lớn. Hàn Quốc cũng vậy. Có thể trong tương lai gần Hàn Quốc sẽ giàu ngang bằng Nhật Bản, nhưng mà về văn minh thì tôi nghĩ chắc còn xa. Giống như con người cũng vậy, giàu là một chuyện, sang là một chuyện khác. Nhiều khi giàu mà không có sang. Giáo dục thì nước nào cũng có, văn hóa nước nào cũng có, nhưng văn minh thì không chắc lắm. Không chắc là nước nào cũng có. Giáo dục thì Việt Nam cũng có, văn hóa Việt Nam cũng có, nhưng văn minh thì không chắc lắm. Ở đây ai cho rằng Việt Nam chúng ta đã văn minh rồi? Không có một cánh tay nào cả, bất đoàn kết quá. Tôi muốn hỏi các anh chị có tự hào mình là người Việt Nam không? Có hay không ạ? Thực ra chúng ta có tự hào về Việt Nam không thì cũng đâu có quan trọng gì. Điều quan trọng là chúng ta có trách nhiệm với nó hay không. Chúng ta hãy đối xử với đất nước của mình, với tổ quốc của mình giống như đối xử với cha mẹ của mình. Nếu chúng ta có những người cha người mẹ mà đáng kính đáng quý
thì chúng ta đến với họ bằng tất cả cái tình thương yêu và sự kính trọng. Nhưng nếu như chúng ta có những người cha người mẹ mà có thể chúng ta không được hài lòng lắm thì cũng không sao cả, vì chúng ta không được chọn cha mẹ. Thì lúc đó chúng ta sẽ đến với họ bằng, khó mà đến bằng tình thương yêu và sự kính trọng được, nhưng sẽ đến với họ bằng trách nhiệm. Thậm chí họ có quánh là phải chạy. Nếu họ có ở tù thì mình phải nuôi cơm. Chỉ đơn giản là mình là con họ thôi. Thì Tổ quốc vậy. Nếu chúng ta có một đất nước ngon lành, chúng ta tự hào ngẩng cao đầu trước thế giới. Còn nếu chúng ta chưa hài lòng về những gì của xứ sở mình, cũng vấn đề gì cả, đơn giản chúng ta sẽ có trách nhiệm với nhau. Bởi vì chúng ta có trên đời này có những thứ mà chúng ta không bao giờ thay đổi được. Có thể vật đổi sau giờ đi nữa thì có 3 thứ cũng không bao giờ thay đổi được. Thứ nhất là cha mẹ mình, thứ hai là tổ quốc của mình, và thứ ba là con mình. Chúng ta có thể thay đổi quốc tịch, nhưng không thể thay đổi tổ quốc. Chúng ta có thể có nhiều cha mẹ nuôi, nhưng không thể thay đổi được cha mẹ đẻ. Cho nên rõ ràng là cái điều mà chúng ta nói về văn hóa văn minh và giáo dục văn hóa văn minh thì cái đó nó liên hệ với rất chặt chẽ nhau. Giáo dục văn hóa là sản phẩm của giáo dục. Văn hóa Việt Nam như thế này là sản phẩm của giáo dục bao nhiêu lâu nay. Tại vì chúng ta học 12 năm phổ thông để làm gì? Cái con cháu chúng ta học để làm gì? Học 12 phong phổ thông để làm người. Học 4 năm học đại học để làm gì? Để làm việc, để làm nghề. Mục đích của giáo dục rất rõ. Nhưng mà thực ra 12 năm phổ thông học để làm người, thực chất là học để làm gì? Để có nền tảng văn hóa. Sau này mình ghi lý lịch trình độ văn hóa là 12/12. Đó đại khái gì? Tức là năng lực làm người, tức là nền tảng văn hóa. Vậy thì 12 năm đó học cái gì để có nền tảng văn hóa và có năng lực làm người? Thì sau đó đi ra đại học, học cái gì để có năng lực làm việc và năng lực làm nghề? Đúng không? Học đại học. Tôi trong cái công việc của tôi trong vài chục năm qua thì tôi chỉ thấy rằng là cái số du học sinh đi học ở ngoài về Việt Nam cũng nhiều lắm, khá đông. Nhưng mà có rất nhiều bạn rất là thành công, và đúng là cái nền giáo dục quốc tế đã mang lại cho các bạn ấy một cái năng lực rất là hơn rất nhiều, vượt trội so với những người mà không có cơ hội như các anh chị và các bạn đó. Nhưng mà có một số bộ phận không nhỏ, tôi thấy đi du học về cũng không thay đổi gì lắm. Thì cái đó chúng ta phải suy nghĩ về điều này trước khi đi học. Ví dụ như là khi chúng ta ở đây thì chúng ta là người Việt Nam. Nhưng mà theo lẽ thường nếu đất nước chúng ta đóng cửa thì người Việt Nam dường như không phải là người trái đất. Nhưng nếu đất nước này mở cửa ra thì theo lẽ thường người Việt Nam cũng là người trái đất. Tức là nếu chúng ta là người Sài Gòn thì đương nhiên chúng ta là người Việt Nam. Nhưng tại sao chúng ta là người Việt Nam nhưng lại không phải là người trái đất? Gần 70 năm nay chúng ta vẫn ca cái bài ca là trái đất này là của chúng mình, nhưng mà chả hiểu gì. Thực ra cuối cùng thì trái đất này vẫn của chúng khác. Chúng nào thì không biết, nhưng mà hình như không phải của chúng mình. Thì chưa bao giờ một cái câu hát này nó lại có ý nghĩa đối với cái xứ sở này như bây giờ. Vậy cuối cùng trái đất này có phải là của chúng mình không? Hay là của chúng nó? Chúng nó là ai? Chúng nó là Mỹ, Nhật và châu Âu. Còn ai nữa không? Thế còn chúng mình thì không lẽ 90 triệu người Việt Nam là những kẻ ăn nhờ ở đậu hết à? Năm 2007 khi chúng ta gia nhập WTO thì tôi có muốn nói một cái câu chuyện là tôi cho rằng đây là một cái cuộc di dân vĩ đại nhất trong lịch sử của Việt Nam.
tất cả 90 triệu người Việt Nam đã ở trên một con thuyền và chúng ta cập bến một cái vùng đất mới. Cái vùng đất đó có tên gọi là Global Village, cái ngôi làng toàn cầu, và Việt Nam là ngôi nhà thứ 150. Số rất đẹp, lựa mãi mới được đấy. Nhưng mà khổ cái là khi mà mọi người, cái thuyền này cập bến một cái ngôi làng mới thì mọi người lên di cư đến cái ngôi làng mới này. Thì khi mà 90 triệu người Việt Nam di cư đến ngôi làng mới này thì 90 triệu người này sẽ có mấy lựa chọn. Lựa chọn thứ nhất là chúng ta phải thay đổi cách nghĩ, cách sống, cách làm của mình để phù hợp với cách nghĩ, cách sống và cách làm của thế giới. Lựa chọn thứ hai là chúng ta phải thay đổi thế giới để phù hợp với mình. Theo các chị thì chúng ta chọn cách nào? Cũng giống như tôi hình dung là một cái gia đình mà từ Mường Tè và di cư vào Sài Gòn sống đó, thì họ có mấy option. Một là họ sẽ thay đổi cách nghĩ, cách sống của nhà mình để phù hợp với cách nghĩ, cách sống của người Sài Gòn, với 10 triệu, 15 triệu người dân Sài Gòn. Hai là họ phải thay đổi cách nghĩ, cách sống và cách làm của hơn chục triệu dân Sài Gòn để phù hợp với cách nghĩ, cách sống và cách làm của nhà mình. Và họ có thêm một option nữa, đó là quay lại Mường Tè, bởi vì đất chưa bán, nhà vẫn còn nguyên. Thì chỉ có 3 cách đó thôi. Thì theo các chị thì cái gia đình Mường Tè này chọn cách nào? Thì 90 triệu người Việt Nam khi hòa nhập với thế giới, khi về với thế giới, ít nhất là về body cái đã. Không body thì không cần về, đã nằm sẵn trên đây rồi. Còn tâm hồn tư tưởng chúng ta sẽ thay đổi thế giới hay thay đổi mình? Còn một cửa nữa là quay về. Nhưng mà cửa này thì không được, chỉ có người Mường Tè thì làm được, còn người Việt thì không làm được. Bởi vì khi nghe đồn là khi mà tất cả 90 triệu người đã lên thuyền thì đã có người quay lại đốt thuyền rồi, cho nên không có đường lùi nữa. Tại vì một khi mà chúng ta đã đóng cửa thì không nói gì, một khi chúng ta đã mở cửa thì sẽ không bao giờ đóng nó lại được nữa. Không ai có thể đóng nó lại được một lần nữa, vĩnh viễn. Đầu tiên là mở hé hé, sau là mở to ra, bây giờ là gỡ cửa luôn rồi. Còn nữa đâu mà đóng. Mà quay về không được nữa, đốt thuyền rồi. Bây giờ chỉ có 2 cửa thôi. Một là thay đổi thế giới để phù hợp với người Việt ta. Hai là thay đổi ta để sống chung với thế giới. Chọn đi thôi. Đây là cuộc di dân vĩ đại nhất trong lịch sử 4.000 năm của Việt Nam. Trong lịch sử 4.000 năm của dân tộc này chưa bao giờ có một cuộc di dân vĩ đại đến như vậy. Tôi liên tưởng đến nước Nhật thời Minh trị 150 năm trước. Nước Nhật đã có một cái cuộc di dân vĩ đại nhất trong lịch sử của dân tộc họ, với một cái học thuyết phát triển của Yukichi Fukuzawa, đó là thoát Á lục. Trong vòng, các chị có tưởng tượng là trong vòng mấy ngàn năm lịch sử ở châu Á chúng ta có 2 con voi, đó là Ấn Độ và Trung Quốc, và kế bên 2 con voi này có 3 con giun. Con giun thứ nhất là Nhật Bản, con giun thứ hai là Hàn Quốc, và con giun thứ ba là Việt Nam. Mà hình dụ giống lắm. 3 con giun này nó bị cái con voi Trung Quốc nó đè về tâm hồn, về tư tưởng suốt mấy ngàn năm. Thì tự nhiên đến năm thứ 3009, cái tự nhiên thì có một con tên là khủng long ở đâu xa lắm, nó đến châu Á, nó đè luôn 2 con voi đó, rồi nó luộc luôn 3 con giun này. Cái tự nhiên cái con giun đầu tiên á là cái con Nhật Bản á, mới nói ủa hóa ra là trên đời này còn có cái thứ gì đó hơn cả voi nữa hả, có khủng long nữa hả. Thì cái con giun nó rất khôn, nó có gen tốt, nó rất khôn.
Nó mới nói ủa lâu nay mình cứ tưởng là voi là số 1 thiên hạ, hóa ra bây giờ có một thứ còn hơn voi nữa, đó là khủng long. Và cái con giun này nó mới có một lời thề độc: em sẽ học con khủng long này, và một ngày nào đó em sẽ đối xử với hai con voi này, với mấy con giun này giống như cách mà con khủng long này đang đối xử với mấy con này. Và cuối cùng nó bắt đầu nó đi tìm con khủng long nó học. Vậy theo cái gì thì con khủng long nằm ở đâu? Ở bển đó. Cái chỗ mà ở đây nhiều con em đang muốn săn bển đó, đi kiếm khủng long đó. Thì con khủng long là phương Tây thôi, Âu Mỹ thôi. Thì cuối cùng thì nước Nhật đã thực hiện một cái chủ thuyết phát triển là thoát Á luận, có nghĩa là rời khỏi châu Á, đưa tất cả dân tộc của mình rời khỏi châu Á. Tất nhiên body thì vẫn ở đây, nhưng mà tâm hồn tư tưởng thì rời khỏi châu Á. Và khi thực hiện cái chủ thuyết thoát Á luận đó, thoát Á, thì Nhật Bản đã đưa ra một cái chủ trương rất là rõ ràng về mặt quốc gia, đó là hòa thần dương khí. Tức là tinh thần Nhật Bản, tinh hoa phương Tây. Hòa thần tức là gì? Hòa là Nhật ấy, thần là tinh thần ấy. Dương khí tức là gì? Dương là Tây, khí tức là tinh hoa. Hòa thần dương khí tức là tinh thần Nhật Bản và tinh hoa phương Tây, tức là chấn hưng tinh thần của người Nhật lên và lột sạch tinh hoa của phương Tây đem về xài. Nước Nhật đã lột sạch tinh hoa của phương Tây đem về xài bằng cách nào? Bằng cách dịch tất cả những cuốn sách quan trọng nhất trong nền văn hóa và văn minh phương Tây ra tiếng Nhật và phủ đều lên quốc danh của mình, và đưa luôn rất nhiều người Nhật sang phương Tây đi học, và mời rất nhiều chuyên gia của phương Tây đến với Nhật Bản. Và chỉ trong một thời gian rất ngắn, chỉ có vài 30 năm thôi, Nhật Bản lập tức đã trở thành một siêu cường. Cái con giun này nó quá khôn trong việc nó hửi cái mùi khủng long á. Cái mùi khủng long nó có tên giao dịch là có tên chính thức của nó là mùi khai minh, mùi khai sáng và mùi khai phóng. Nó có 3 cái tên vậy, mà thực ra một nghĩa, gọi là mùi khai sáng. Khi nó hửi một cái là từ giun nó thành khủng long luôn. Mà khi nó thành khủng long, trong vòng có 30 năm nó hửi cái mùi đó là nó thành khủng long luôn. Mà khi nó thành khủng long rồi thì sao? Nó đặt cả con voi đã trừng đô hộ nó dưới gót giày của mình, dưới gót giày của mình. Nhiều người không thể hiểu được tại sao người Trung Quốc lại hận người Nhật đến như vậy. Các chị biết vì sao? Nhật Bản, Trung Quốc đã đè mấy cái con giun này mấy ngàn năm quen rồi, mà tự nhiên cái con giun nó bé tí như thế và thành khủng long, nó đè lại con voi, làm cái nỗi nhục này làm sao chịu nổi, không chịu nổi. Và Nhật Bản đã đặt cả cái Đông Á dưới gót giày của mình, trong đó có cả con voi này và cả 3 con giun kia, 2 con giun kia. Và thậm chí cuối thế kỷ thứ 19 thì đầu thế kỷ 20 thì cái con giun mà thành khủng long này nó mạnh quá chịu nổi, nó gây ra thế chiến thứ nhất và thứ hai sau đó. Tức là mạnh quá chịu nổi rồi. Nhưng mà tại sao nó mạnh vậy? Từ một thân phận giun mà tại sao nó mạnh dữ vậy, nó thành khủng long? Thì nhờ cái mùi khủng long là mùi khai sáng. Mà khi nó làm rồi thì, nhưng mà khổ cái là khi cái con giun Nhật Bản trở thành khủng long thì 2 con giun kia vẫn ở trong tình trạng là hôn mê sâu. Mãi đến 100 năm sau thì cái con giun thứ hai là con giun Hàn Quốc ấy, thì nó mới giật mình. Ủa sao kỳ vậy? Mình nhớ là hồi xưa con kia cũng giun giống mình mà, sao bây giờ nó thành khủng long? Cái mới bực quá. Đó là dưới thời Park Chung Hee, mới kêu tất cả mọi người đi tìm hiểu vì sao cái con này hồi xưa là giun, bây giờ nó thành khủng long. Cuối cùng mới biết được là tại sao nó thành khủng long là do nó hửi cái mùi khủng long. Thì bây giờ lúc đó Hàn Quốc mới ra lệnh cho cả nước là đi tìm mùi khủng long về hửi. Nhưng mà tìm nó cũng lâu lắm, cũng phải mất mấy chục năm. Hàn Quốc không có kiên nhẫn, mặc dù Hàn Quốc vẫn xem nước Nhật là kẻ thù của mình. Nhưng một trong những cách mà để đưa cái mùi khủng long
về Hàn Quốc. Đó là thay vì mình hủy sang bên kia, bên ở để hủy, thì Hàn Quốc mới có một cái quyết định rất là vô cùng kỳ lạ, đó là bê nguyên cái bộ sách giáo khoa của Nhật Bản trở thành sách giáo khoa của Hàn Quốc. Thì nhiều người bảo nhục, nó là kẻ thù của mình, tại sao mình bê nó về? Thì các cái bộ óc lớn nhất của Hàn Quốc lúc bây giờ về giáo dục nói rằng là Nhật Bản phải mất 100 năm để soạn ra cái bộ sách này, chúng tôi không chờ nổi 100 năm. Nhưng mà đó là kẻ thù, thì họ bảo rằng chúng tôi không sợ học của kẻ thù, chỉ sợ vô minh vì không học. Và cuối cùng, và nếu như Nhật Bản là một quốc gia ở châu Á, Nhật Bản nói rằng trong cái trung tâm của thế giới trong vòng mấy trăm năm nữa sẽ nằm ở phương Tây, không nằm ở phương Đông. Thế kỷ thứ 18 và 19 Nhật Bản nhìn thấy rất rõ điều này. Nhưng Nhật Bản là một quốc gia nằm ở phương Đông. Vậy thì làm sao nước Nhật muốn trở thành một siêu cường của thế giới? Cách duy nhất chỉ có là phải thoát Á thôi. Và nước Nhật đã thoát Á được thành công, ngoạn mục. Và Nhật Bản có một cái tư duy rất là nổi tiếng, nhiều người biết, đó là cái gì Nhật Bản không thèm đua tranh với Trung Quốc, với Hàn Quốc hay là các nước láng giềng. Nhật Bản chỉ muốn đua tranh với phương Tây thôi. Và Nhật Bản nói rằng là cái gì người phương Tây không làm được thì người Nhật làm được. Nhưng đến lượt Hàn Quốc, họ muốn đua tranh, họ muốn trỗi dậy thành khủng long, thì họ có một câu khác mà hay hơn nhiều, đó là cái gì người Nhật không làm được thì người Hàn làm được. Tức là Hàn Quốc là cảm hứng phát triển của họ. Và cuối cùng thì cái con nhung thứ hai này, sau 30 năm hửi mùi khủng long, đã trở thành khủng long. Và bây giờ cái con khủng long này cũng tràn ngập cái xứ Sở Yun này. Nào là phim ảnh, gần đây nhất là phim Hậu duệ mặt trời, và rồi Đê Chân Cương, rồi Thần Y Hơ Jun, rồi K-pop, đủ thứ, rồi Samsung, đầy. Con Yun đầu tiên đã thành khủng long vào cuối thế kỷ thứ 19. Mãi 100 năm sau, cuối thế kỷ 20, con Yun thứ hai mới thành khủng long. Còn con Yun thứ ba thì mãi đến bây giờ vẫn đang hôn mê sâu. Hôn mê sâu chứ không phải là hôn môi xa. Vì sao chúng ta phải đi du học? Bởi vì hình như muốn thoát khỏi cái tình trạng hôn mê sâu. Trong tất cả lãnh đạo Việt Nam mấy chục năm nay, tôi thấy có một người gần đây nói được một cái câu mà tôi thấy hay. Đó là thành phố này đã từng là hòn ngọc Viễn Đông. Nhiều câu thì tôi không hiểu lắm, nhưng mà riêng câu này tôi thấy hay. Nhưng bây giờ nó đã tụt hậu quá xa. Quá xa về mọi mặt. Và tôi nhớ cái câu nói của ông Vũ Ngọc Hoàng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, nhân kỷ niệm 45 năm thực hiện di chúc Hồ Chí Minh. Ông ấy có một phát biểu cũng gây chấn động. Đó là cách đây 45 năm, có hai nhà báo Singapore và Hàn Quốc ngồi uống cà phê ở cà phê Jivan đối diện Caravel á. Thì hai nhà báo này mới nhìn cái khách sạn Caravel, mới có một giấc mơ là ước gì một ngày nào đó ở Singapore và Seoul của Hàn Quốc cũng có được cái tòa nhà to cao như thế. Đó là câu chuyện của 45 năm trước. Và sau 45 năm thì ở Việt Nam có 90.000 người Hàn Quốc đang làm việc, và ở Hàn Quốc có 90.000 Việt Nam đang sinh sống. Nhưng mà 90.000 người Việt Nam ở Hàn Quốc thì toàn ô sinh không, còn 90.000 người Hàn Quốc ở Việt Nam là toàn giám đốc không.
Và đó là thành quả. Ông này đúng là dũng cảm thật. Làm sao thoát khỏi tình trạng hôn mê sâu? Cái đó chính là giáo dục văn hóa và văn minh. Tại sao Singapore là một quốc gia thịnh vượng nhưng chưa chắc là quốc gia văn minh? Singapore thiếu cái gì? Không có một quốc gia văn minh nào mà không thịnh vượng cả. Nhưng những quốc gia thịnh vượng thì cũng không chắc là văn minh. Chả có cái người nào mà sang mà lại quá nghèo cả. Nhưng mà người giàu thì cũng không chắc là sang. Hồi nó Tết rồi tao có bảo là ở cái xứ sở mà giàu thì nó ghét, đói rét thì nó khinh, và thông minh thì tìm cách nó tiêu diệt. Cái này tao nói, không phải tôi nói. Rồi mình đi rồi sao? Đi rồi về hay là đi luôn? Ví dụ như gần đây có một cái tranh luận mà tôi thấy nó cũng hơi buồn cười. Đó là du học sinh đi về hay ở. Thấy chả có một cái tranh luận nào mà nó vô duyên như thế. Vậy mà mấy 60 năm nay ca cái bài ca là trái đất này là của chúng mình, bây giờ hỏi về hay ở. Đúng là nó vô duyên. Đã là trái đất này là của chúng mình thì mình về hay ở gì nữa, ở đâu cũng vậy thôi. Đất lành thì chim đậu. Với hai nữa là coi con người tự do. Ở đâu mà cái cống hiến lớn nhất của mình cho cuộc đời là gì? Đó là hãy mang đến cho cái thiên hạ này, cái cuộc sống này, một cuộc đời tử tế, làm đúng việc và sống hết mình. Chả một cái cống hiến nào lớn hơn như vậy cả. Cho nên bây giờ cái thế giới bây giờ là thực ra chưa bao giờ một cái câu trái đất này là của chúng mình nó lại có ý nghĩa như vậy. Và bây giờ không phải cho con chúng ta đi du học là nó sẽ trở thành người trái đất. Tôi không chắc lắm. Tại vì tôi cũng đã tiếp xúc một số bạn đi du học về. Thì nhiều, tất nhiên là số đông sẽ trở thành người trái đất. Nhưng mà có một số cũng chưa phải là người trái đất. Vì sao vậy? Tại vì đi sang bên đấy chỉ đi học mà chỉ lo học nghề thôi, chứ có học văn hóa và văn minh đâu. Mà nếu không học văn hóa văn minh mà chỉ đi học nghề á, thì cuối cùng cũng chỉ là người Việt thôi, không phải người trái đất. Nếu mình qua một cái xứ sở như vậy mà chỉ lo học nghề không thì đúng là phí củi rời. Cho nên tôi nghĩ muốn một con người, một quốc gia hay một gia đình muốn có văn minh thì thường phải trải qua một cái giáo dục khai phóng. Không có giáo dục khai phóng sẽ không có văn hóa khai phóng. Không có văn hóa khai phóng, không có con người tự do. Không có con người tự do, không có văn minh. Nhưng con người tự do là gì ấy? Thì chúng ta phải rất cảnh giác với khái niệm này. Bởi vì hiện nay đang có một cái sự ngộ nhận rất lớn về khái niệm con người tự do. Tức là cái ranh giới giữa con người tự do và con người hoang dã rất là mong manh. Nhiều người đang nhầm tưởng hoang dã là tự do, khác hoàn toàn. Và cũng rất nhiều, hiện nay chúng ta có rất nhiều cái nhầm lẫn trong xã hội này. Tức là nhầm lẫn tự do với hoang dã, nhầm lẫn chân thật với trơ trẽn, nhầm lẫn tự trọng với sĩ diện. Một xã hội văn minh thì nhiều tự trọng và ít sĩ diện, nhiều chân thật và ít trơ trẽn, nhiều tự do và ít hoang dã. Tự do không có bước qua sát của khai minh, không bao giờ có tự do. Muốn đến với tự do thì bước qua sát của khai minh và bị chặn đứng bởi trách nhiệm. Thì cái đó gọi là tự do trong khai minh. Còn tự do trong vô minh thì gọi là hoang dã. Cái câu nói cửa miệng của không ít bạn trẻ bây giờ
là hãy là chính mình. Câu đó có nghĩa là gì? Hãy là chính mình chính là ý nghĩa sâu xa nhất của con người tự do. Nhưng câu đó nghĩa là gì? Người ta thường hãy là chính mình khi nào? Khi muốn làm cái điều mà người ta muốn, nhưng lại không được người khác ủng hộ. Đó chính là bản chất sâu xa của hoang dã. Con người ta thường chỉ hãy là chính mình khi nào? Khi hãy nâng mình lên, rồi sau đó mới hãy là chính mình. Chứ còn nếu mà nguyên con luôn, mà hãy là chính mình nguyên con luôn, thì cái này chính là hoang dã. Tức là tự do với hoang dã nó chỉ cách nhau đúng một sợi tóc vậy thôi. Nhưng trước khi hãy là chính mình thì phải nâng cái văn hóa của mình lên, nâng cái khai minh của mình lên, để thoát khỏi tình trạng vô minh. Thì lúc đó hãy là chính mình thì tuyệt vời. Trên đời này không có một cái hạnh phúc nào lớn hơn cái hạnh phúc được là chính mình. Không, trên đời này không có một cái nhu cầu nào lớn hơn của con người, ngoại trừ cái nhu cầu được là chính mình. Bởi vì được là chính mình, được sống thật với mình, được sống với con người của mình, cái đó chính là tự do. Nhưng mà để hiểu được điều này ở trong một cái những nền văn minh lớn thực sự không dễ dàng. Phải chủ đích tìm hiểu thì mới hiểu. Còn tình cờ hiểu thì tôi không tin lắm, không chắc lắm. Cho nên đi ra thế giới mà chỉ học nghề thì hơi uổng. Nước Mỹ có 3.000 trường đại học, nếu tôi đoán không nhầm. Nhưng không phải trường nào cũng tốt. Những trường đại học tốt nhất thế giới hình như cũng nằm ở Mỹ. Nhưng mà những trường đại học ba giới nhất thế giới cũng nằm ở Mỹ. Chứ không phải ai ở bển gì cũng tốt cả. Trong số hàng ngàn cái trường đại học đó, có những trường đại học được xem là vĩ đại. Vậy thì một trường đại học vĩ đại thì khác với những trường đại học bình thường. Câu này ai cũng trả lời được, nhưng tôi có một cái góc nhìn nho nhỏ về nó. Tôi cho rằng là có rất nhiều cái khái niệm về đại học, nhưng mà những trường đại học vĩ đại họ gần với khái niệm đó nhất. Một trong những khái niệm về đại học mà tôi rất là ưa thích, đó là đại học là cái nơi để đào luyện đời sống tinh thần của con người. Dạy nghề là đứng thứ yếu thôi. Đại học là nơi đào luyện đời sống tinh thần của con người. Tại sao vậy? Tại vì con người nó có hai phần, là phần người với phần con. Phần con thì ở đâu cũng thế, cùng là giống người cả, nhưng khác nhau ở phần người. Muốn có cái phần người này mạnh mà ngon thì điều chắc chắn là phải đào luyện cái đời sống tinh thần của nó. Đời sống tinh thần chính là một phần người. Mà không đào luyện đời sống tinh thần thì chắc chắn phần người sẽ không mạnh. Thì đó là sự khác biệt rất là căn bản. Cũng quay lại cái cuốn sách mà tôi ra cách đây không lâu, thì cũng trong cái buổi hôm đó có một bạn cũng còn trẻ lắm. Bạn ấy có một cái phát biểu rất là dõng dạc mà làm cho tôi cũng hơi e ngại chút. Bạn ấy bảo là em có mua cuốn sách của thầy, em có lật mấy trang, nhưng mà nói thật với thầy làm sao không đọc. Tôi sốc hàng dễ sợ. Ngay cái ngày ra mắt sách của người ta. Nhưng mà giới trẻ bây giờ thẳng thắn. Cái tôi mới hỏi là em có thể cho tôi biết là vì sao em không đọc không? Nói giờ em có lật mấy trang, em thấy cái này nó triết lý quá, mà em thấy em đọc thấy nhức đầu. Mà em thì không thích cái gì triết lý ấy. Em thích cái gì mà nó đơn giản, dễ hiểu, dễ xài và làm ra tiền. Còn cái này em thấy nó vừa nhức đầu vừa không ra tiền. Em muốn dùng cái để đọc. Đúng là sống tập 2.
Cái tôi mới hỏi là hiện nay em có đi học đại học không? Nói giờ có, em học đại học. Em ra trường rồi, em đi làm 2 năm rồi. Lương em có khá không? Nói giờ đủ sống qua ngày, có khi cũng đủ. Thì tôi mới hỏi em muốn kiếm nhiều tiền đúng không? Dạ đương nhiên. Tôi mới hỏi là thế em có biết làm sao đâu để kiếm được nhiều tiền không? Bây giờ mua không biết, nói chung là chưa biết. Nhưng mà tôi nói với bạn ấy là muốn kiếm tiền thì có 2 cách. Cách thứ nhất là tà đạo, cách thứ hai là chính đạo. Thì em muốn chọn cách nào? Nếu mà em chọn cách tà đạo thì tôi không chỉ được, tại vì chưa có kinh nghiệm. Còn nếu em chọn cách chính đạo thì có thể chia sẻ với em vài kinh nghiệm. Tức là muốn kiếm được nhiều tiền thì phải tạo ra giá trị lớn. Mà muốn tạo ra giá trị lớn thì phải sáng tạo nhiều. Mà muốn sáng tạo thì nguồn gốc của sáng tạo là tự do. Không có tự do không có sáng tạo. Mà muốn có sáng tạo, muốn có tự do thì phải có độc lập. Độc lập về tư tưởng, tư duy. Nhưng mà khổ cái gì tạo ra cái độc lập tự do và của con người? Đó là đời sống tinh thần. Mà muốn có một đời sống tinh thần phong phú thì mới có thể sáng tạo được. Không có đời sống tinh thần phong phú chẳng có ai có sáng tạo cả. Mà muốn có đời sống tinh thần phong phú thì phải đào luyện đời sống tinh thần. Mà muốn đào luyện đời sống tinh thần thì thức ăn tốt nhất của nó là triết lý và tư tưởng. Tinh thần, tư tưởng và triết lý, đó là thức ăn đầu vào của cái hành trình đào luyện đời sống tinh thần của mình. Bây giờ em không thích triết lý, có nghĩa là em không thích đào luyện đời sống tinh thần. Và điều đó có nghĩa là em sẽ khó có một cái đời sống tinh thần phong phú, và dù đó khó có thể có sáng tạo. Và khó sáng tạo thì khó có giá trị lớn, và do đó không thể kiếm được nhiều tiền một cách đàng hoàng được. Tùy em chọn thôi. Thích không thích thì tùy mỗi người. Ví dụ như trường Harvard đi, nếu bước trường kinh doanh Harvard thì cái sứ mệnh của trường này là gì? Đó là we educate the leader who make a difference in the world. Đúng không? Chứ chắc chị Câu Hào xưa học bệnh đó, chắc còn nhớ câu đó đó. Chúng tôi đào tạo ra những nhà lãnh đạo làm thay đổi thế giới, không giấu giếm, không úp mở. Đó là đời sống tinh thần của họ đó. Đúng không? Không có giấu giếm. Chúng tôi đào tạo ra những nhà lãnh đạo làm thay đổi thế giới. Thế trường kinh doanh Harvard đào tạo lãnh đạo chính trị hay lãnh đạo doanh nghiệp? Lãnh đạo doanh nghiệp. Còn lãnh đạo chính trị là trường Kennedy kia. Đúng không? Trường quản lý nhà nước Kennedy á, thì mới là đào tạo chính trị. Còn cái này chỉ là kinh doanh thôi. Nhưng tại sao lãnh đạo doanh nghiệp lại làm thay đổi thế giới? Bởi vì sau này ra trường sẽ là dẫn dắt những doanh nghiệp lớn và tạo ra những sản phẩm dịch vụ làm thay đổi thế giới. Bill Gates thay đổi thế giới bằng cái gì? Bằng Windows. Steve Jobs thay đổi thế giới bằng cái gì? Bằng iPhone. Thế gì thôi. Cho nên á, còn ví dụ như trường Stanford hồi nãy có bạn đi mất tiêu, bạn Tú, thì bạn ấy cũng học như Stanford hả? Trường Stanford, trường kinh doanh Stanford nó có một cái mission cũng rất là hay. Thì tôi nhớ không chắc lắm nhưng mà hình như là ourselves, our organization and our world. Có khi là bạn đã dẫn sát vào đây thì phải bạn phải trong mình 3 cái sứ mệnh. Sứ mệnh là thay đổi bản thân mình, thay đổi tổ chức của mình và thay đổi cái thế giới này. Đó là cái đặc tính của những trường đại học vĩ đại, nó hơn những trường đại học bình thường ở chỗ đó. Đó là nơi đào luyện đời sống tinh thần của con người. Nhưng mình muốn đào luyện đời sống tinh thần của con người thì phải có cái gì? Phải có tinh thần. Mà không phải trường kinh doanh đâu, kể cả trường như MIT cũng vậy. Đó là gì? Đào tạo kỹ sư đúng không? Chúng tôi sẽ đào tạo ra những kỹ sư và sau này ra trường sẽ có những phát minh sáng chế làm thay đổi thế giới. Kỹ sư cũng thay đổi thế giới. Và không kỹ sư, bác sĩ cũng vậy. Tốt nghiệp bác sĩ sau này ra trường sẽ có phần cải thiện sức khỏe của nhân loại. Trời ơi, nghe hết hồn chứ. Còn trường luật
Cách đây mấy năm có một anh chàng tốt nghiệp ngành luật của tốt nghiệp khá là xuất sắc của ngành luật của đại học Harvard. Anh ra trường thì nhiều hãng luật có mời ảnh công tác, nhưng ảnh từ chối. Ảnh về ảnh mở một cái hãng luật riêng ảnh. Để làm gì? Để đi bào chữa cho những cái phạm nhân mà bị kết án tử hình. Và tại sao làm như thế? Bởi vì anh có một lý tưởng khi học luật ở đây, đó là muốn góp phần xác lập một cái nền công lý mới cho nước Mỹ. Đó là cái tư tưởng cốt lõi của anh là gì? Không được nhân danh bất cứ cái gì để tước đoạt cái mạng sống của con người, và hướng đến cái xóa án tử hình. Mà khi chưa xóa được thì phải bào chữa cho họ, mà bào chữa miễn phí. Đó là lý tưởng, đó xác lập một cái nền công lý mới. Đó đại khái vậy. Nhưng rõ ràng là giáo dục, văn hóa, văn minh có liên hệ nhau, liên hệ rất là chặt chẽ. Cho nên nếu mà bản chất sâu xa của văn hóa là đời sống tinh thần, nhưng mà chỉ có giáo dục nào mới hình thành đời sống tinh thần đó, mà cái đời sống tinh thần đó phải tự do, thì cuối cùng nó mới ra cái cuối cùng là văn minh. Và đó là mối quan hệ cơ bản giữa những yếu tố này. Và cái thông điệp cuối cùng trong cái chia sẻ của tôi với quý vị đó là cho dù chúng ta đi hay ở, thì cuối cùng cho dù chúng ta già hay trẻ, thì cuối cùng chúng ta vẫn phải dù muốn hay không vẫn phải trở thành người trái đất, thì mới có thể sống hạnh phúc trên cái trái đất này được. Xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn anh Trung rất là nhiều về những chia sẻ rất là có lẽ là bởi vì là thời gian không nhiều á, nhưng mà bởi vì nghe anh nói chuyện hay quá nên là em nghĩ là em sẽ cho phép khán giả có một câu hỏi duy nhất cho anh Trung, sau đấy là chúng ta sẽ phải tiếp với các chương trình trong ngày hôm nay. Có bạn nào có câu hỏi không nhỉ? Một câu hỏi duy nhất. Bạn bé, có một em bé giơ tay đúng không? À không ạ. Nếu có ai có câu hỏi không nhỉ? Rồi, bạn trai. Em nói tên mình và em đến từ đâu nhé? Dạ, em tên là Bảo Chánh, đến từ trường đại học Sư phạm. Thì em đến đây thì nghe thầy nói câu chuyện muốn có cái văn minh thì phải trở thành người trái đất. Thì ngoài cái cách mà mình đi hít hơi khủng long ở bển, thì mình ở đây thì em nghĩ là hiện tại thì chắc là em sẽ không có điều kiện để tự đi du học. Còn các học bổng thì nói chung là những cái phần đó là những cái phần mà mình đi sang bên đó thì nó là những cái phần khác, những cái cách khác. Thì còn cách nào đó để mình ở tại Việt Nam và hít được hơi từ bên đó? Em băn khoăn điều đó. Dạ, cảm ơn cái chia sẻ về băn khoăn của bạn. Tôi cũng tin rằng là ngày xưa khi Việt Nam mình đang đóng cửa, cách duy nhất để hít hơi khủng long đó là phải rời khỏi đất nước này, không có cách khác. Cũng giống như ở cái thời xưa tương tự như vậy, cách duy nhất để có kiến thức là phải đến trường và gặp ông thầy, không có cách khác. Nhưng bây giờ mọi thứ đã thay đổi rồi. Bây giờ em chỉ cần ngồi ở trên đỉnh Trường Sơn, em vẫn có thể hiểu cả thế giới mà không cần phải xuống Sài Gòn, chứ đừng nói là phải ra thế giới. Chỉ cầm một cái máy tính với một con chuột thôi. Cho nên là bây giờ trái đất này là của chúng mình theo cái nghĩa mà thực của nó, là mình có muốn hay không chứ không ai cấm mình cả. Ví dụ nhiều người nói là bây giờ người ta ràng buộc, người ta cấm đoán đủ thứ, nhưng nó cấm đoán xã hội gì, ai cấm đoán được mình? Trong đầu mình nghĩ gì, có trời biết đất biết chứ ai biết được, đúng không? Cho nên là cái chuyện mà trở thành người trái đất thì rất là dễ. Ví dụ như người Nhật ngày xưa họ đâu có rời khỏi nước Nhật, họ thoát Á nhưng họ đâu có rời khỏi nước Nhật. Cái body của họ vẫn ở trên nước Nhật, nhưng họ đi tìm sách, tìm thầy của thế giới về họ học. Ví dụ như hiện nay nhà xuất bản tri thức và quỹ văn hóa Phan Du Trinh nó có một cái tủ sách tinh hoa thế giới. Ở đó cái chủ trương của tủ sách tinh hoa thế giới là gì? Biên dịch những cuốn sách kinh điển nhất trong lịch sử văn minh của nhân loại ra tiếng Việt. Thì hiện nay cũng xuất bản được khoảng gần 100 tựa. Mình mục tiêu của dự án này là 500 tựa sách quan trọng nhất trong lịch sử văn minh của nhân loại. Thì không biết là em đọc được bao nhiêu tựa trong số đã xuất bản tại Việt Nam rồi.
Trong số những từ này có một cái cuốn mà khá là phổ biến, được nhiều người biết, đó là cuốn Bàn về tự do. Cuốn này ở Nhật Bản được xuất bản gần 150 năm trước, và dân số Nhật Bản lúc đó khoảng 35 triệu người. Cái số lượng xuất bản là 2 triệu bản. Và cuốn sách Bàn về tự do này được xuất bản ở Việt Nam năm 2006, và số lượng xuất bản là 1.000 bản, và dân số là gần 90 triệu người. Vừa bán vừa cho mãi cũng không hết. Đó là sự khác biệt giữa hai dân tộc thông qua một cuốn sách. Chúng ta không có nhu cầu về tự do, cho nên cái cách đọc những cuốn sách kiểu như vậy, như kiểu như Bàn về tự do, hay là cái cuốn sách mà gần đây mà tôi có giới thiệu với bạn mà tôi viết, thì thực ra tôi viết cuốn sách đó thì tôi cũng không có tham vọng lo lớn về cái chuyện này, nhưng tôi nghĩ rằng là đó là một trong những bước nhỏ đầu tiên trên cái hành trình để bạn trở thành con người trái đất, tức là người tự do. Tại vì cái tự đời đầu tiên của cuốn sách đó thì tôi có viết rằng là cuốn sách này dành tặng cho những ai đã, đang và sẽ dấn thân trên hành trình trở thành con người tự do. Nhưng cái câu cuối cùng của cuốn sách thì tôi khép lại cuốn sách này bằng một câu khác, đó là hiểu được thế nào là con người tự do đã khó, nhưng sống được như một con người tự do còn khó hơn nhiều lần. Thì thông qua những cuốn sách như Bàn về tự do này, hay là Đúng việc này, hay là tủ sách tinh hoa thế giới của nhà xuất bản Tri Thức này, và thông qua vô số những cái bây giờ sự học, bây giờ tôi chỉ 5 cái con đường để em học, mà kể cả em hoàn toàn không bước ra khỏi đất nước này, em vẫn được khai minh khai sáng, mà không cần có ông thầy nào cả, mà cũng không cần phải đi du học. Tất nhiên đi du học sẽ tốt hơn, nhưng tùy theo điều kiện của người. Và tôi cũng thấy rằng, tự tôi thấy rằng tôi được khai sáng trước khi tôi ra nước ngoài, chứ không phải ra nước ngoài rồi mới được khai sáng. Tức là có 5 con đường. Đường thứ nhất là sách để được khai sáng, đường thứ nhất là sách, đường thứ hai là thầy, đường thứ ba là trải nghiệm, đường thứ tư là các nhân vật, và đường thứ 5 là internet. Muốn được khai sáng phải đi qua 5 con đường này, nhưng có vô số người đã đi 5 con đường này mà vẫn tối. Tại đi là một chuyện, sáng hay không là một chuyện khác. Vấn đề sách rồi, ai cũng đọc sách, nhưng đọc sách nào thì sáng, đọc sách nào thì tối. Ngày nào cũng vào internet, nhưng vào trang nào? Ngày nào cũng xịt Facebook, nhưng cộng đồng kết nối Facebook của mình là ai? Gần mực thì đêm, gần đèn thì sáng. Muốn biết một người là ai, hãy nhìn vào sách người đó đọc là biết người đó là ai. Muốn biết một người là ai, hãy nhìn vào web và người đó vào là biết người đó là ai. Muốn biết một người là ai, hãy nhìn vào bạn và người đó chơi thì biết người đó là ai. Đó là cơ hội của em đó. Cảm ơn em.